Bệnh hô hấp ở chó mèo là một bệnh lý nguy hiểm thường gặp, dẫn đến nhiều trường hợp thú cưng phải nhập viện, thậm chí tử vong nếu không được điều trị kịp thời và đúng cách. Vì vậy trong quá trình nuôi thú cưng bạn nên để ý và thường xuyên kiểm tra các vấn đề về hô hấp của chó mèo để đảm bảo chúng luôn an toàn và khỏe mạnh. Trong video ngày hôm nay Dr. Vet sẽ cùng quý vị tìm hiểu cách điều trị và phòng bệnh hô hấp trên chó mèo một cách hiệu quả nhất. Bệnh lý đường hô hấp trên thú cưng thì thông thường sẽ chia ra hai loại, đó là bệnh lý đường hô hấp trên như khoang mũi, họng, bệnh lý đường hô hấp dưới như phế quản, phổi. Khi chó mèo bị bệnh đường hô hấp trên mà không điều trị kịp thời thì cũng dễ dẫn đến chó mèo bị nặng lên và bị bệnh đường hô hấp dưới ảnh hưởng đến phế quản và phổi. Về nguyên nhân gây bệnh, thường do virus, vi khuẩn có sẵn trong đường hô hấp. Khi sức đề kháng của thú cưng giảm thì chúng sẽ tăng sinh và gây bệnh. Ngoài ra thì việc thú cưng bị cảm lạnh cũng dẫn tới việc tổn thương đường hô hấp và làm cho thú cưng dễ bị bệnh đường hô hấp. Một số biểu hiện của thú cưng bị bệnh đường hô hấp mà quý vị có thể nhận biết như sau: chó mèo mệt mỏi, ủ rũ, giảm ăn hoặc bỏ ăn, sốt, ho, có thể ho ngắn, ho khan hoặc ho kéo dài, có nước mũi, dịch mũi có màu lạ như mù, có mùi hôi, thở gấp và khó thở. Để chó mèo hạn chế bị bệnh thì bạn cần chú ý tăng sức đề kháng cho chúng, nhất là đối với những con chó mèo già yếu hoặc đang mang thai hay đang nuôi con, hoặc khi thời tiết thay đổi. Vệ sinh sạch sẽ nơi ở, thức ăn, nước uống và tắm rửa vệ sinh sạch sẽ cho thú cưng. Giữ ấm cho chó mèo vào mùa đông và thoáng mát vào mùa hè. Và khi chó mèo đã bị bệnh thì tốt nhất nên cách ly con bệnh ra để điều trị tránh lây ra những con khỏe, và đồng thời vệ sinh khử trùng môi trường và tăng sức đề kháng cho những con khỏe. Trong trường hợp bạn nuôi nhiều hơn một con, để điều trị bệnh tốt nhất bạn nên đưa chúng đến cơ sở thú cưng để được thăm khám và điều trị kịp thời. Nhưng nếu không có điều kiện đưa chúng đi bệnh viện thì bạn có thể điều trị cho thú cưng tại nhà. Và khi điều trị thì bạn cần biết nguyên nhân gây bệnh là gì. Nếu bệnh do virus gây ra thì sẽ không có thuốc để điều trị đặc hiệu, mà chủ yếu là tăng sức đề kháng và dùng kháng sinh để phòng bệnh kế phát. Còn nếu bệnh do vi khuẩn thì bạn có thể dùng thuốc điều trị đặc hiệu. Có thể dùng sản phẩm Gentin 510 để điều trị bệnh cho thú cưng. Sản phẩm Gentin 510 là sản phẩm của nhà máy VB Pharma, được sản xuất bởi nhà máy chuẩn GMP. Với sự kết hợp của hai loại kháng sinh, đó là Tylosin thuộc nhóm macrolide và kháng sinh Gentamicin thuộc nhóm aminoglycosid. Khi hai kháng sinh này kết hợp với nhau sẽ có tác dụng hiệp đồng, tăng khả năng tiêu diệt vi khuẩn, từ đó làm tăng hiệu quả điều trị bệnh. Sản phẩm với công dụng chính là đặc trị viêm phế quản, viêm phổi. Ngoài ra sản phẩm còn điều trị các bệnh như kiết lỵ, viêm dạ dày ruột, viêm tử cung, viêm da, viêm khớp. Quý vị sử dụng sản phẩm tiêm bắp hoặc tiêm dưới da cho chó mèo với liều 1ml trên 8 kg thể trọng, điều trị trong 3 đến 5 ngày. Ngoài việc dùng kháng sinh thì khi bị ốm chó mèo thường mệt, giảm ăn hoặc bỏ ăn nên quý vị cần tiêm thuốc bổ cho chúng. Có thể dùng các sản phẩm như Butavit hoặc Butasan 100 để tiêm cho thú cưng, giúp chúng tăng sức đề kháng và nhanh phục hồi hơn. Trường hợp thú cưng của bạn bị nặng cần thiết phải truyền dịch thì tốt nhất nên đem đến bác sĩ thú y để được điều trị phù hợp. Ngoài ra trường hợp nếu thú cưng bị sốt thì nên tiêm thuốc hạ sốt để chúng nhanh hồi phục và tránh những diễn biến xấu có thể xảy ra. Nên dùng một số thuốc hạ sốt như Ketosol 100 hoặc Keprofen và cho uống điện giải để chống mất nước, hoặc cần thiết thì nên truyền dịch cho thú cưng. Hãy nhờ đến sự giúp đỡ của bác sĩ thú y trong trường hợp cần thiết. Qua video ngày hôm nay của chúng tôi, hy vọng quý vị đã có thể tự mình điều trị được bệnh đường hô hấp trên chó mèo. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.